Ở Đông Nam Á, Campuchia nằm giữa Việt Nam, Thái Lan và Lào, một đất nước không lớn, ít có núi cao che chắn, không có tường ngăn tự nhiên, chỉ có đồng bằng mênh mông, sông Mekong chảy xuyên suốt và hồ Tonle Sap nằm giữa như một trái tim. Cảnh quan ấy đẹp, trù phú và hiền hòa, nhưng chớ trêu thay, nó cũng chính là lý do khiến Campuchia trở thành mảnh đất vàng cho bọn tội phạm xuyên biên giới. Và bọn này rất thích hoạt động ở những khu vực gần biên giới Campuchia với các quốc gia khác. Khi tội phạm bén rễ vào một nơi vừa yếu về quản lý, vừa mở về địa hình, thì dù bạn có dốc sức dẹp loạn đến đâu, nó vẫn cứ mọc lại như nước ở biển hồ Tonle Sap, đến vụ là lại lên. Hay nguyên nhân sâu xa gì nữa nằm ở Campuchia? Vì sao Campuchia mãi không dẹp được bọn lừa đảo? Campuchia sở hữu một vị trí tại bán đảo Đông Dương, nơi mà con đường thương mại đều có thể đi qua. Đó là Thái Lan, Việt Nam và Lào. Hướng nam của họ lại có cửa ra biển với đường bờ biển dài khoảng hơn 400 cây số. Trong kinh tế mà nói, đó là một vị trí mơ ước, nhưng trong quản lý an ninh thì đó lại là một cơn ác mộng. Một đất nước có khoảng 2.500 cây số đường biên giới mà phần lớn là rừng, sông, ruộng, kênh rạch và đường mòn, nghĩa là rất khó để kiểm soát. Thế mới có chuyện Thái Lan muốn xây dựng hàng rào biên giới với Campuchia. Còn Việt Nam thì sao? Nếu bạn từng đi qua vùng biên giới Campuchia-Việt Nam ở An Giang hay Tây Ninh, bạn sẽ hiểu. Hai bên dân cư sống xen kẽ, cùng nói tiếng Khmer pha tiếng Việt, cùng chợ, cùng dòng sông. Ngày hôm nay buôn gạo, mai buôn xăng dầu, ngày kia đã là buôn người. Không phải ai cũng xấu, nhưng sự lẫn lộn này đã khiến nhà nước Campuchia gần như có nhiều điểm mù ở khu vực biên giới. Và một khi kẻ xấu biết đường đi nước bước, chúng có thể lẩn như cá trong nước. Hôm nay là Lào, mai đã sang Việt Nam, rồi vài giờ sau đã ra đến vịnh Thái Lan. Địa lý mở khiến Campuchia không chỉ khó kiểm soát dân cư mà gần như bất lực trước tội phạm xuyên biên giới. Nhưng địa lý cũng chỉ là một phần mà thôi. Vấn đề còn lại nằm ở lịch sử và nằm ở chính con người Campuchia. Muốn hiểu vì sao Campuchia yếu trong quản lý tội phạm, phải ngược dòng thời gian về giai đoạn Khmer Đỏ. Dưới bàn tay của Pol Pot, khoảng 2 triệu người đã chết, trong đó phần lớn là giới tri thức, công chức, luật sư, thẩm phán, cảnh sát, những người giữ xương sống của bộ máy nhà nước. Hãy hình dung mà xem, đó đều là những người được đào tạo, những người có trình độ cao. Và khi chế độ ấy sụp đổ, Campuchia chẳng còn lại bao nhiêu những người giỏi, những người có chuyên môn. Một đất nước vừa bước ra khỏi địa ngục, phải tái thiết từ đống tro tàn, thì không thể nào có ngay một hệ thống pháp luật, cảnh sát và tòa án đủ mạnh để trị bọn tội phạm tinh vi. Nói một cách dễ hiểu hơn, không chỉ là hệ thống mà là con người, không có đủ người giỏi để mà chèo lái đất nước. Cũng vì vậy, suốt nhiều thập niên sau chiến tranh, người dân nghèo, thất học, quan chức thì ít được đào tạo bài bản. Trong khi đó, những kẻ có tiền, những kẻ có quan hệ lại dễ dàng leo lên vị trí có quyền lực. Tiền và quyền mà kết hợp được với nhau, thiếu kiểm soát thì tội phạm bắt đầu hoành hành. Ngay cả bây giờ, người ta thường nói Campuchia ổn định hơn Myanmar, không biểu tình như Thái Lan hay bớt xung đột như Philippines. Đúng một phần, nhưng Campuchia có một vấn đề, đó là tham nhũng. Khi tham nhũng đã trở thành văn hóa, tội phạm không cần phải ẩn mình, bởi vì bọn chúng rất thích những cán bộ tham nhũng. Chúng chỉ cần biết ai là người cần bôi trơn. Ví dụ, một khu sòng bạc muốn mở ở Sihanoukville, chỉ cần chi tiền. Một lô hàng buôn lậu qua biên giới, chỉ cần cắt phần. Thậm chí có những khu vực mà cảnh sát địa phương không dám vào nếu chưa nhận được cái gật đầu từ trên cao. Đây không chỉ là tội phạm đơn lẻ mà là một hệ thống tội phạm có tổ chức, có quan hệ, có bảo kê và dĩ nhiên rất khó để mà xóa sổ. Một trong những vấn đề thường thấy ở Campuchia đã ăn sâu vào suy nghĩ, đó là có tiền là có quyền. Câu nói ấy nghe tưởng đùa nhưng hóa ra lại phản ánh đúng tình trạng mà nhiều tổ chức quốc tế đã ghi nhận. Campuchia thường nằm trong nhóm những quốc gia tham nhũng nặng nhất trên thế giới theo chỉ số minh bạch quốc tế, một trong những chỉ số dùng để đánh giá yếu tố này. Ở đó, nếu bọn tội phạm có nhiều tiền, chúng có thể sống bình yên hơn cả những người lương thiện. Một băng nhóm điều hành sòng bạc trái phép ở Sihanoukville vẫn có thể hoạt động công khai vì đã nộp phần đều đặn. Một vụ rửa tiền hàng triệu đô đôi khi chỉ bị xử phạt hành chính hoặc vài tháng tù rồi cho tại ngoại. Thậm chí có những quan chức khi dính líu với tội phạm vẫn được bảo vệ bằng lý do như là thiếu chứng cứ hay là lỗi tập thể. Khi luật pháp bị bẻ cong bởi quyền lực, bọn tội phạm hiểu rằng chỉ cần khéo léo và biết chia phần, chúng sẽ không bị bắt. Và đó là lý do Campuchia dẹp mãi cũng chưa xong, vì gốc rễ không chỉ nằm ở tội phạm mà còn nằm ở những người bảo kê cho bọn chúng. Mà bọn tội phạm thì có đâu đứng im một chỗ, chúng ngày càng phức tạp hơn. Nếu tội phạm ngày xưa là dao, là súng, là hàng cấm, thì Campuchia ngày nay đang phải đối mặt với bọn tội phạm trông thì có vẻ hiền lành, nhưng mà thực tế chúng hoạt động toàn bộ qua mạng.
Bắt đầu từ khoảng những năm 2020, đất nước này trở thành một trung tâm lừa đảo của châu Á. Những tòa nhà cao tầng mọc lên ở Sihanoukville, Poipet hay Bavet, bên ngoài là văn phòng, nhưng bên trong là địa ngục. Người Trung Quốc, người Việt Nam, người Myanmar, thậm chí là cả những người ở châu Phi xa xôi bị dụ sang đây với một công thức rất đơn giản, việc nhẹ lương cao, nhưng hóa ra lại là việc nặng vôn cao. Thực chất là bị nhốt, bị tịch thu hộ chiếu, bị ép lừa thêm người khác ở trên mạng. Những nhân viên buộc phải hàng ngày nhắn rất nhiều tin nhắn dụ đầu tư tiền ảo, cổ phiếu hay là những sàn thương mại giả, hoặc đôi khi còn giả danh cả lực lượng công an. Nếu không đạt chỉ tiêu, họ bị đánh, bị trích điện và bị bán sang công ty khác, rồi cái vòng lặp ấy nó cứ quay lại. Một báo cáo của Liên Hợp Quốc ước tính rằng các trung tâm lừa đảo như vậy ở Campuchia có thể tạo ra doanh thu từ 15 đến 20 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, tức là bằng khoảng một nửa GDP của cả đất nước. Với con số ấy, không khó hiểu vì sao bọn tội phạm bắt rồi lại ra, bắt rồi lại mọc, tiền quá lớn, trong khi luật pháp thì chưa đủ mạnh. Và tội phạm ở Campuchia thì không chỉ có lừa đảo. Ở vùng núi phía đông, các tỉnh như là Mondulkiri hay là Ratanakiri từng là lá phổi xanh của đất nước Campuchia. Nhưng giờ đây, chúng lại là thiên đường. Không phải là thiên đường du lịch mà là thiên đường cho bọn khai thác gỗ lậu. Nhiều công ty được cấp phép khai thác hạn chế, nhưng thực tế thì chẳng có gì hạn chế ở đây cả. Chúng phá rừng tràn lan. Mỗi mét khối gỗ hương có giá bằng cả tấn lúa, nên người dân nghèo cũng lao vào. Còn ở phía Tây, dọc biên giới Thái Lan lại là nơi buôn lậu xăng dầu, động vật hoang dã và cả thuốc cấm. Ngoài biển thì sao? Ở Sihanoukville, thành phố từng mơ thành phú quốc thứ hai, giờ cũng tràn ngập những sòng bạc, rửa tiền và mafia tới từ Trung Quốc. Casino ven biển giờ đây trở thành máy giặt khổng lồ cho đồng tiền đen. Chỉ cần vài canh bạc là đã biến thành tiền sạch. Câu hỏi được đặt ra là nếu Campuchia thực sự nghiêm túc muốn dẹp thì họ có dẹp được không? Theo một số thống kê, toàn quốc Campuchia chỉ có khoảng 70.000 cảnh sát cho hơn 17 triệu dân. Nhiều người được đào tạo sơ sài, lương trung bình thì thấp. Với thu nhập ấy, với số lượng con người ấy, việc kiếm thêm từ những khoản mờ ám gần như là điều tất yếu để họ có thể duy trì cuộc sống. Không chỉ thiếu người, Campuchia cũng thiếu cả công nghệ. Việc điều tra tội phạm mạng như là xác định IP, truy vết tài khoản ngân hàng, theo dõi dữ liệu mã hóa gần như vượt ngoài khả năng của họ. Trong nhiều vụ án, Campuchia phải nhờ ở đây là nhờ sự hỗ trợ kỹ thuật từ Trung Quốc hoặc Việt Nam. Vậy còn người dân thì sao? Người dân Campuchia đang sống như thế nào? Thu nhập bình quân đầu người của Campuchia vào khoảng 2.000 đô, chưa bằng một nửa Việt Nam và bằng một phần nhỏ so với Thái Lan. Khi người dân vẫn còn vật lộn với bữa ăn, tội phạm lại mở ra những việc làm hấp dẫn cho chính những người dân lương thiện. Nào là bảo kê, nào là lái xe, nào là môi giới buôn người hoặc trở thành chính những nhân viên ở những trung tâm lừa đảo. Ở vùng nông thôn, nhiều thanh niên đã bỏ ruộng, bỏ học để lên thành phố làm việc. Một số người biết rõ công việc là bất hợp pháp nhưng vẫn chấp nhận vì còn hơn ở nhà mà chịu chết đói. Trong một đất nước mà tội phạm có thể trả thu nhập gấp 10 lần mức lương hợp pháp thì dẹp tội phạm đâu chỉ là chuyện của cảnh sát mà còn là chuyện của cơm áo, chuyện của chính những người dân Campuchia. Gần đây, những chiến dịch truy quét giữa Campuchia và các nước láng giềng như là Việt Nam, Thái Lan, thậm chí xa hơn là cả Trung Quốc đã được triển khai, dù Trung Quốc không có đường biên giới chung với Campuchia, nhưng chủ yếu vẫn mang tính thời vụ và chủ yếu từ những nỗ lực của các nước kia. Tội phạm xuyên biên giới không đứng yên để mà Campuchia tự xử lý nếu như không bị thúc giục. Khi Campuchia siết chặt ở Ba Vẹt, chúng chạy sang Sihanoukville, rồi chúng lại chuyển sang Poipet. Bị truy ở đây thì chúng lại chạy qua Myanmar. Đôi khi những tổ chức quốc tế vẫn phàn nàn rằng Campuchia chậm cung cấp dữ liệu, thậm chí che giấu vì có quan chức liên quan. Mỗi năm, chính phủ Campuchia đều tuyên bố truy quét tội phạm quy mô lớn. Hàng trăm người bị bắt, hàng nghìn thiết bị bị tịch thu, nhưng chỉ vài tháng sau, mọi thứ lại trở về như đường xưa lối cũ. Chừng nào đồng tiền vẫn mạnh hơn luật pháp, chừng đó Campuchia vẫn chưa thể ngủ yên. Và chừng nào những con sông, những cánh rừng và những bờ biển vẫn bị tội phạm lợi dụng, thì đất nước ấy vẫn còn phải sống cùng với những sự vất vả trong việc truy quét bọn tội phạm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.